Năm ấy, tôi đang làm việc cho một sở đặc điền ở Quy Nhơn. Vì công việc, tôi thường xuyên phải đến gặp sở trưởng, và cũng nhờ đó, tôi mới gặp được nàng thơ của đời tôi, ánh sáng ban mai của đời tôi. Giống như là định mệnh, ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã biết trái tim tôi đã thuộc về nàng, giống như tạo hóa đã sắp đặt cho gió với mây, cho ong với bướm, cho hoa với lá cảnh. Thường ngày đó, mỗi lần đi nộp bản thảo, tâm trạng tôi lại thấy xốn sang lạ thường. Tôi muốn được một lần gặp lại cô gái Huế ấy, dù chỉ là nhìn lướt qua, và may mắn đã mỉm cười với tôi vào một ngày nắng hạn. Vẻ đẹp của nàng dịu dàng như ánh nắng ban mai, niềm hạnh phúc chợt trào dâng. Nàng như cơn mưa mùa hạ làm tươi mát tâm hồn tôi, giống như tôi đã chờ cả đời để được nhìn thấy khuôn mặt ấy, đôi mắt long lanh ấy, nụ cười e lệ mà kiều diễm ấy.